Ravi de vous revoir. Allez, question. Vous avez préparé à la maison? Je voudrais savoir ce que signifie la consommation locale. Qu'est-ce que la consommation locale, d'après vous? Alors, moi, je vais noter là. Euh, Thầy hop. ơi, em cũng thắc mắc cái đó thầy. Tại sao lại là consommé local? Ý em là thắc mắc về ngữ pháp cái gì? Vâng, Thì kệ nó đi. Consommation locale mới đúng đúng không? vâng, hồi chị Rồi. em đang biết là nó nói về consommation hay là consumer. Nó là cái cách nói của Pháp thôi. Consommé tức là tiêu dùng, tiêu thụ, local là ở địa phương. Đấy, consommé local là tiêu dùng ở địa phương. Được có. Còn consommation local có nghĩa là việc tiêu dùng, việc tiêu thụ ở địa phương. Đấy, local có nghĩa là ở địa phương. Thế trong trường hợp này thì mình sẽ không sử dụng nó hiểu theo nghĩa là mình sẽ không hiểu nó theo nghĩa là tính từ, mà mình sẽ hiểu theo nghĩa của nó là một cái trạng ngữ chỉ địa điểm. Được không? Consommé local. Alors, qu'est-ce que la consommation locale? Que signifie consommer local? Mot-clé. Euh, Consommer local nó gợi cho các bạn cái gì trong đầu? Gợi ra cho các bạn ngay ấy, cái gì trong đầu? Từ vựng nào? Đấy đi, cho thầy cái từ vựng đó. Thầy chỉ muốn mỗi người là một từ vựng thôi. Và giải thích tại sao bạn ấy nghĩ đến từ vựng đó. Và tất nhiên lời giải thích nó phải bằng từ Pháp. Produit. Produit. Oui. Produit. Oui. Produit. Caractéristique de ce produit. Euh, produit culture traditionnel. Ah! Oui, produit Produit traditionnel. traditionnel. Oui, comme le soir et Mhm, le soir mhm. de la village. Du village, n'est-ce Oui, pas? Du village Vạn Phúc, n'est-ce pas? oui, oui, c'est ça. Mm. Alors, on parle de la spécialité locale. La Oui, spécialité locale, n'est-ce pas? Mhm. oui. Ok. Ensuite, un autre mot. Stimuler l'économie Stimuler l'économie. Alors, pourquoi tu l'as dit? Pourquoi tu choisis cette collation? parce que euh, si les consommateurs choisissent, Choisissent. choisissent de consommer produits locaux, euh, les produits locaux, il y a aussi une marche de locaux pour les agricultures locaux euh, à, D'accord. Mhm, à acheter, à échanger les produits. euh, mhm, mhm. Favoriser la production locale, le marché local. Tu parles de la création de l'emploi, ok? Création de l'emploi, c'est vrai. Mhm, très bien. Ensuite, Euh, Plus éco-responsable. mhm, une attitude, un comportement, comportement éco-responsable. Est-ce que tu peux expliquer, s'il te plaît?
Euh, Selon moi, pour comporter ces produits, en particulier des aliments à une autre région, il est nécessaire de les emballer dans, dans les emballer en plastique. Mhm. Euh, Les emballages en plastique, oui. oui. Et Mhm. en plus, durant le transport, les camions de transport et les navires, les navires de transport émettent de grandes quantités de Mhm. gaz à effet de serre, Mhm. Mhm. notamment du Mhm. CO2. D'accord. Donc, euh, quand on consomme des produits locaux, on peut dire on consomme des produits en vrac. En vrac, ça veut dire tu vas au marché, tu prends 1 kilo de 1,5 kg de carottes, par exemple. Tu peux choisir carotte par carotte. Donc, il n'y a pas de l'emballage. D'accord? Tu évites les emballages et tu évites aussi le transport parce que ça vient dans le coin, ça vient dans les fermes d'un village et pas besoin de les transporter par bateau, par avion, hein, qui émet énormément de gaz carbonique, hein, n'est-ce pas? Et ça contribue donc à la protection de l'environnement, hein. Très bien. Bon, alors, on a définition, on a avantage côté économie, côté environnement. Alors, qui peut former une phrase? Ben, tout le monde, vous écrivez une phrase ou deux phrases, hein. Vous parlez de la consommation locale, hein, des avantages qu'il apporte, que ce genre de consommation apporte. D'accord? Thì các bạn mỗi người sẽ viết hai câu để nói về ờ, tiêu dùng địa phương. Tiêu dùng địa phương là gì? Cái lợi ích của nó đem lại là gì? Được không? Với những gì các bạn đã đưa ra ở đây. Đấy đi, mỗi người viết vào trong chat. Cầu với ạ. Ừ? Mạng em Cha em ghi lại yêu cầu với ạ. Mạng lúc nãy của em bị yếu. Em trả lời cho thầy câu hỏi này. À, Cái câu hỏi thầy bôi vàng ấy, thế nào gọi là tiêu dùng địa phương? Đấy, mình trao đổi thì có mấy cái từ khóa đấy. Em viết thành hai câu để em đưa ra định nghĩa của em, cái em hiểu về về tiêu dùng địa phương. À mon avis, d'accord. Cái gì đấy? Tí nữa anh tự làm.
Thầy ơi, em gửi vào Zalo được không thầy? Sao em không nhắn được? Ờ, được, được, được. À, Ngân này. Ừ. Lập đầu. Wow, sao nó dài vậy? Ngắn thôi chứ. Để phân tích dài quá. Dài quá là bạn. Thầy chỉ yêu cầu định nghĩa thôi mà. Nào, ở đây có một cái điểm mà vẫn thiếu. Có 4 bạn. À, cả 6 bạn vẫn thiếu. Đó chính là gì? Đây là một, nó gọi là gì? Une mode, la consommation locale. Euh, mà thôi không cần các bạn nói là signifie acheter gì đấy gì đấy. Đó. Tức là điều đầu tiên phải nói là gì? Consommation locale là nó là favoriser la production locale, c'est-à-dire acheter des produits et services de la région. Và những cái đấy có thể là gì? Như Ngân nói, như Hân nói cái gì nhỉ? Comme les fruits, les légumes, hein, d'accord? Hmm? Đấy, từ từ cái là gì? À, consommer local, cela signifie euh, euh, hmm. Consommation locale signifie favoriser la production locale et la consommation locale, c'est une mode de consommation qui privilège les produits fabriqués dans la région, comme les fruits, les légumes ou les produits artisanaux. D'accord? Đấy là câu thứ nhất. Đấy, câu thứ hai thì mình mới nói là cela stimule l'économie locale et crée davantage d'emplois. D'accord? Đúng không? Thì đeo con chat GPT nó từ những cái phần của các bạn. Đó. Bonjour. Tóm tắt lại. Bon. Donnez la définition de la consommation, de consommer local à partir de ces idées. Deux points. On va voir. Voilà ce que ChatGPT nous donne. Pour la première question, consommer local signifie acheter et utiliser les produits et services fabriqués ou cultivés dans la région proche de son lieu de vie. Et qu'on a là, Zina, dans sa région de... Alors. Ừ. Câu đầu tiên này nghĩa là gì? Nào Hân. Em thưa thầy là cái tiêu dùng địa phương
nghĩa là mua hoặc là dùng những cái sản phẩm hay dịch vụ được sản xuất hoặc là trồng trọt tại địa phương của bạn, khu vực của bạn. Ah, voilà, thế thôi. Acheter ou utiliser les produits et services fabriqués ou cultivés dans sa région. Thế thôi. Bây la définition này. Còn cái avantage của nó là gì? Vise à soutenir l'économie locale, hein, soutenir l'économie locale en créant des emplois, hein, vise à favoriser alors, soutenir l'économie locale, favoriser la production régionale et réduire l'empreinte carbone. Được chưa? Còn chỗ này là mình nói cụ thể hơn thôi. En privilégiant, en mettant en priorité les produits tels que les spécialités locales, fruits et légumes de saison, hein, ou encore les articles artisanaux. Consommer local reflète un comportement éco-responsable en limitant les transports et les emballages. D'accord? Voilà. La définition, hein. Que signifie consommer local? Alors, on va passer à la deuxième question. Quels sont les avantages et les inconvénients? Ok, les avantages, on en a. Euh, Est-ce qu'il y a des inconvénients de consommer local? Oui, bien sûr. Oui, dis-moi. Alors, Euh, mots-clés. Alors, avantages et inconvénients. Avantages, inconvénients. OK. Donc, inconvénients. Inconvénients. Vous pensez à quoi? Mots-clés. une pauvreté nutritionnelle. Pauvreté nutritionnelle. Nghèo Oui, dinh dưỡng. monsieur. Mais c'est quoi ça? Parce que je pense que si si consommation locale était favorisée au point de ne pas consommer de produits non locaux, euh, cela pourrait, euh, cela pourrait provoquer et entraîner la pauvreté nutritionnelle, les aliments non difficiles. Tu veux D'ailleurs, dire que les aliments ne sont pas variés, n'est-ce oui, pas? Et cela oui. pourrait conduire à une, comment dire, à une alimentation qui manque de nutrition, c'est ça? Qui manque des éléments de nutrition, c'est ça? Oui, monsieur. D'ailleurs, une augmentation des fruits, selon Et Marc quoi? Levy. Une augmentation des fruits. Ah, les prix? Oui, monsieur. Comment ça? Euh, euh, parce que euh, attends. Les Hum, prix sont plus chers. Les prix sont plus chers? oui, parce que la demande est supérieure la Ah. offre. Mhm. Mhm. Ne sont pas variés, les aliments ne sont pas variés. Alors, on dit l'offre ne répond pas à la demande, n'est-ce pas, de la région. L'offre, la com, la demande, la cao. L'offre ne répond pas à la demande, n'est-ce pas? Oui, monsieur. Ce qui peut conduire à une augmentation des prix. Une augmentation des prix, peut-être. Ouais. Mhm. Mais les avantages sont
sont nombreux, n'est-ce pas? Alors, les Mhm. avantages côté économie. Alors, côté économie, s'il vous plaît. Euh, renforcer l'économie aider euh, promouvoir les emplois pour les gens. Mhm. Stimuler l'économie locale, hein, on parle de la création d'emplois, n'est-ce pas? Ouais, Création d'emplois, et puis promouvoir, hein, la spécialité yes, et aussi locale, le lieu. d'accord? Mhm. Merci. Quoi d'autre? Côté économie, la création de l'emploi, promouvoir la spécialité locale. On parle aussi promouvoir, mais mais préserver et promouvoir la spécialité locale contre le mouvement de mondialisation, n'est-ce pas? Monsieur, Ah, stimuler, c'est bảo quoi? stimuler là Oui, monsieur, kích merci. thích cái thúc đẩy cũng được. Kích thích thúc đẩy kinh tế địa phương bằng cách là gì, tạo công ăn việc làm và gì, gìn giữ và quảng bá cái đặc sản địa phương, đặc sản là ngành nghề địa phương, đúng không nào? Chống lại sự toàn cầu hóa, contre la mondialisation. Et garantir la qualité des produits et les fraîcheurs. Ừ. Euh, euh, qualité garantie, hein, garantie des produits locaux, d'accord? Ừ. Không biết các bạn thấy nào chứ thầy thấy ví dụ như là Na bây giờ ra ngoài mà mua, không phải bây giờ mà cách đây mấy tháng, ra ngoài mua là toàn Na Lai hay là thế nào đấy, to lắm, dai tất nhiên là ít hơn nhưng mà cũng cái Na mà kiểu giống Na nhỏ ấy thì nó bây giờ hiếm gặp. Cách đây 2 năm thì 3 năm thì vẫn còn gặp được hồng xiêm Xuân Đỉnh. Đấy, bây giờ gặp hồng xiêm Xuân Đỉnh khó lắm tại vì những cái người dân ở làng Xuân Đỉnh thì cái khu đấy thành khu ngoại giao đoàn, cái chỗ đường vành đai ba các bạn biết đúng không? Đấy thì bây giờ gặp hồng xiêm Xuân Đỉnh khó lắm. Đấy. Bon, d'accord? Hein? Stimuler l'économie locale. D'accord? Kích thích thúc đẩy kinh tế địa phương. Còn cái avantage nào nữa? Côté cultural. Côté culture, hein, d'accord? Côté Oui. culture, ensuite. Nào, côté culture, có cái gì, có từ vựng gì? Tu penses à quoi, Chou? Euh, il, euh, il peut maintenir la traduction, Mhm. euh, la traduction de la location. Mhm. La culture, maintenir la tradition, le coutume, hein, le coutume local, d'accord? Hein, ok. Tradition locale. Mhm.
Quoi d'autre? Attends monsieur. J'ai une question. Oui. Anh Trung ơi, Oui, est-ce que vous pourriez me donner un exemple parce que ce n'est pas clair. Alors, n'a pas compris oui, pourquoi, hein, euh, pourquoi la consommation locale contribue au maintien de la tradition locale. Est-ce que tu peux expliquer? oui, c'est une question très intéressante. Mhm. Mhm. S'il te plaît. Oui, euh, vous connaissez, vous connaissez une, je vais prendre une, une exemple, ok? Comme vous connaissez la village Vạn Phúc, Le village. le village Mm. de soir Vạn Phúc à Hà Đông. Mhm. Non, mais continue. Oui, dans la village, il y a Le village. oui, dans le village, il y a beaucoup de magasins, il y a beaucoup comme boutiques pour, euh, pour vendre les produits soirs, Produit en soie, oui. les produits au soir. Vêtements, écharpes, cravates, bref, tous les linges en soie. Mhm. Oui, tous les produits au soir. Mhm. Et il y a beaucoup de visiteurs. Il y a beaucoup de visiteurs dans le village tous les week-ends. Et Mhm. comme les visiteurs aiment acheter des produits au soir entre les locales, oui. Et Mhm. c'est et je crois c'est une façon de maintenir la tradition locale comme faire les produits au soir. D'accord. Des produits en soi là mấy đồ buổi tối à thầy? Non, en soie, bằng lụa, en soie, Ừ. S-O-I-E. Nhưng mà D'accord? tại vì em đang phân vân là visitor đến mua thì có được xem là consommation local không? Bon, Alors, euh, euh, dans ce cas-là, euh, en fait, euh, le cas du village Vạn Phúc, quand nghĩa là cái tu... visitor ở đây là kiểu kiểu như là Oui, nó je sais, je sais, je có thể sais, người trong làng, có thể người cả je đứng ở ngoài sais, bán, có thể je là người. sais, Oui. mais je ne trouve pas que ton analyse soit convaincante. Parce que quand tu parles de la consommation locale, il est préférable que tu analyses que euh, euh, les matières premières viennent de la région. Il faut que tu le dises, d'accord? Matières premières, vật liệu á, các cái sợi tơ á, viennent de la région, viennent des villages autour de Vạn Phúc, par exemple. Même si ce n'est pas la vérité. La vérité, c'est que ça vient de la Chine. Ça vient de Chine. En fait, mais tu peux le dire, d'accord? Matière première, d'où vient la matière première? D'accord? Hein? Ça vient des villages voisins et ça crée des emplois et que les gens contribuent une partie à la production des produits en soi. D'accord? Ensuite, tu parles de la production et la consommation au sein du village. Il y a aussi
des petites entreprises. Oui, des petites entreprises, oui, c'est le lieu de distribution, le lieu de Oui. vente, mais tu peux mettre accent sur le fait que les villageois dans le village Van Phu préfèrent porter des vêtements produits par les entreprises du village, plutôt qu'acheter des vêtements comme de la marque H&M ou des vêtements comme Celio, hein, à Celio par exemple. D'accord? La production, la consommation, ils préfèrent utiliser les produits de la région. D'accord? Et le fait qu'ils privilègent ces vêtements, ces écharpes en soi, attire les visiteurs étrangers, n'est-ce pas? Hein? Donc, ça euh, préserve le métier artisanat, hein, la production de soie, mais aussi promouvoir, hein, ça promeut le métier local euh, aux étrangers. Bah, soit les Vietnamiens qui viennent du centre ou du sud, soit les Français, les Anglais qui viennent visiter le village. D'accord? Donc il faut analyser côté production et côté consommation pour voir comment ça contribue à l'économie. Ça, c'est plus convaincant, je crois. D'accord? Bon, et ben maintenir la tradition locale, alors le métier local, ça fait partie de la tradition, mais aussi alors côté environnement, hein, côté environnement, d'accord? Ừm, Côté environnement, côté environnement, oui, s'il à, te plaît. consommer local aide à protéger l'environnement, Oui, particulière. Ừm, cela contribue à la réduction euh, à de l'empreinte locale, à l'empreinte l'empre- carbone. l'empreinte carbone. Ah, ok, Ừm, réduire parce que l'empreinte carbone. oui, parce, Mhm. parce que manque de transport nécessaire, ce qui diminue la, la quantité de CO2 émise à D'accord, l'environnement. d'accord. Du coup, on peut dire que la consommation locale favorise aussi la production de la région. Et quand on parle de la production de la région, euh, la transportation, enfin, n'est pas sur le long trajet, mais sur les moyens ou courts trajets. D'accord? Et le fait qu'on utilise les moyens ou courts trajets euh, diminue mais fortement l'émission de CO2, ce qui contribue à lutter contre les causes du réchauffement climatique. N'est-ce pas? OK? Alors, vous avez côté économie, côté culture, côté environnement. Ces trois côtés-là, ce sont les trois piliers de ce qu'on appelle le développement durable. Vous connaissez le mot, le développement durable? Monsieur. Sustainable development, OK? Excusez-moi, monsieur. Oui, Thế em tí 9 giờ em xin khoảng khoảng 15 phút được không này? OK, Em d'accord. có một cái buổi bài kiểu một cái việc thuyết trình ấy với các bạn ở trong lớp ạ. Chắc là OK, tầm ben, après tu reviens. Oui, Mhm, merci beaucoup. mhm. Excusez-moi, Hiến tiếng Việt kia. Oui. Le développement durable, la dire.
Phát triển bền vững ạ. Voilà. Thì như vậy là chúng ta phân tích về mặt economy, về mặt culture, về mặt environnement. Ở đây là ba khía cạnh của phát triển bền vững. Đúng không? Hay nói cách khác, consommer local hein, favorise, enfin, consommation locale est une solution, est une mesure qui entre dans le développement durable. N'est-ce pas? Si on parle du sens large. Ok? Bien sûr, il y a des inconvénients, mais par rapport aux avantages, eh ben, les avantages sont largement, comment dire, convaincants, hein. Les arguments, hein, du développement, enfin, pardon, de consommer, de la consommation durable est largement convaincante. Bon, alors ce sont les avantages. Ensuite, ensuite, alors, bien sûr, il y a des difficultés, hein, privilégier les produits locaux. Alors, là, je vais vous demander votre témoignage. Hein. Est-ce que vous privilégiez, est-ce que vous préférez les produits locaux? Dans la vie quotidienne, est-ce que vous préférez faire les courses au marché ou vous achetez des produits de la région ou vous faites les courses au supermarché? Oui. Et pourquoi? Mon quotidien, euh, je préfère euh, acheter les viandes dans Au la marché ou soupe, au supermarché? dans le supermarché Ah, pourquoi? parce que euh, euh, je, je ne, je ne, je n'ai pas le temps pour aller au cours. Donc, je, je vais au supermarché pour acheter les viandes qui, D'accord. qui Mhm. je nécessite. Oui, Donc, tu fais les courses au supermarché faute de temps, parce que tu n'as pas de temps. oui, C'est ça? Il y oui. a un supermarché près de chez toi, Oui, euh, Widmark, à côté, non, Copmark, comme Mac, à côté de oui. chez toi? Où habites-tu? Euh, thầy hỏi là nó ở đâu ở đây? Non, où habites-tu? Oui, je habite résident l'université À la résidence universitaire. D'accord? Il y a un Copmac, et Copmark est à côté de résident c'est dans la rue l'université. Tchanangia, n'est-ce pas? Non, je habite dans la, à Hồ Chí Minh Ville. À Ho Chi Minh Ville, toi? Oui, Ah, je pensais que tu es à Hanoï. Ah ouais, tu habites à Ho Chi Minh. D'accord. Ok. Polytech Ho Chi Minh. oui. Ah, et il y a Polytech Ho Chi Minh aussi. Oui, en fait, ça. Je pensais que vous étiez à Hanoï, hein. Bon. Ngân, toi, Oui. tu préfères faire les courses au marché ou au supermarché? Pourquoi? Je préfère acheter au marché. Uhum. Oui, et parce que je trouve que les produits au marché et, et, est frais.
est très près D'accord. et Mhm, il est pas cher mhm, que mhm. Ah, marché pas cher. dans le Mhm. supermarché, d'accord? Ah, supermarché pratique. OK. Mhm. Produits frais. Ça veut dire au supermarché, les produits sont moins frais. D'après toi. C'est ça? Mm. Qui trouve que les produits au supermarché sont moins frais? Han, t'es d'accord avec ton camarade, ta camarade? Oui, Ouais. Donc tu préfères au marché. oui, parce que je vis Produits frais en et banlieue. Pardon? et- oh, Han, Oui. tu continues, s'il te plaît? Oui, parce que je vis en banlieue, donc je crois que les aliments, les aliments locaux et, ne sont pas cultivés avec les pesticides, Pesticides. oui, oui. Euh, ils sont ils sont plus fraises, ils sont plus et Plus se sain. protéger la D'accord. santé. Hein, plus sain, plus bénéfique à la santé. OK. Mhm. Mm. C'est vrai, au marché, quand on voit la viande, quand on touche les légumes, hein, les fruits, on peut voir à quel point ces produits sont frais. Ah, par la sensation, d'accord? En réalité, on ne sait pas. Mais la première sensation, en première vue, hein, quand on voit, quand on touche, alors on trouve que ah bah, on a l'impression que ce sont des produits frais, alors que dans les supermarchés, la viande sont emballées dans une petite boîte fumée. Et ben, on peut pas déchirer pour voir si la viande est fraîche. D'accord? Est fraîche, pardon. Oui. Mais dans le marché, si tu touches les fruits, comme, Sans les acheter, hein? oui, tu Ah, t'es vous foutu. critiquer vers les vendeurs. D'accord, hein, t'es foutu, quoi. Bon, Oui. Et je pense qu'on peut é- économiser le temps. économiser le temps quand tu achètes au marché? Oui, je pense Ouais, donc pas de que d'attente, hein. Ça, c'est vrai. le, le Ça, temps. c'est vrai. Pas de queue d'attente, hein. Pas besoin de faire la queue. Puis tu choisis un produit, on te donne, tu payes, et ben c'est tout. OK? Au marché. Mhm. Ben, au Vietnam, moi j'habitais en France quand j'étais étudiant et je trouve que bah, faire les courses au supermarché hein, était plus pratique que faire les courses au marché. Bah, les marchés en France n'est pas comme au Vietnam. On peut pas faire des marchés n'importe où et n'importe quand, hein. Si tu le fais, la police va te faire des procès-verbaux. Au contraire, au Vietnam, quand tu te lèves et tu descends dans la rue, tu peux voir facilement les petites boutiques de rue, hein, n'est-ce pas? Il n'y a pas de restrictions au Vietnam, hein. Et puis, au contraire, contrairement au Vietnam, là où les prix au marché est moins cher, hein, au Vietnam, hein, les prix au marché est moins cher qu'au supermarché. En France, c'est le contraire.
Les produits au supermarché sont moins chers que les produits au marché. Parce que les produits au marché sont plutôt les produits frais, pas de pesticides comme Han a dit, hein, frais mais très frais, d'accord? On peut reconnaître facilement. Très bien. Euh, c'est vrai, mais quelles sont les difficultés que l'on peut rencontrer en essayant de choisir des produits fabriqués localement? Les difficultés qu'on peut rencontrer quand on choisit d'acheter des choses au marché, là où on vend des produits fabriqués localement. Alors, allez, quelles sont les difficultés d'après vous? Quand vous, en tant que consommateur, hein, vous achetez des produits locaux, hein, quelles sont les difficultés que vous aurez rencontrées? À les produits saisonniers, euh, sou- euh, vous souvent, ils ne sont, non, les produits saisonniers, Hmm, ne sont pas toujours disponibles tout le temps. très Euh, bien. Mhm. Acheter des produits de saison. Exactement, exactement. Quand on parle des produits locaux, d'accord, on parle des produits de saison. Ça veut dire, en automne, tu peux acheter des pommes, tu peux acheter de l'orange, hein, pamplemousse, alors qu'en été, tu ne peux pas, d'accord? En hiver, il y a peu de légumes. Sinon, choux, chou-fleur, voilà, pommes de terre, c'est tout. Il y a moins de légumes à feuilles, n'est-ce pas? Les licerons, tu vois, tu payes plus cher, quoi, si tu en achètes au marché ou au supermarché. Alors, tu es obligé de consommer des produits de saison. D'accord? Mhm. Alors, qui a d'autres difficultés? En réalité, il y a des produits vitamines de mauvaise qualité et surtout les stylos vitamines. Donc, je préférerais acheter ah non, ah non, les stylos japonais. Japonais. Ah, tu sais, tu préfères les stylos vietnamiens. Alors ça, Non, je ne préfère pas. tu n'aimes pas acheter, tu n'aimes pas utiliser des stylos fabriqués au Vietnam, mais plutôt des stylos fabriqués au Japon, n'est-ce pas? Par Oui, leur monsieur. qualité, tu les choisis par leur qualité. Je comprends, mais ce n'est pas le cas de la consommation locale. Ici, je parle des fruits, des légumes, la viande, hein. euh, Mais je crois que un stylo est produit aussi. Alors, c'est un produit, oui, c'est un article. Il y a un article de la marque nationale, de la marque étrangère, et tu les choisis en fonction de la qualité. C'est vrai. Mais c'est un autre sujet. Ça n'entre pas dans cet exemple, enfin, dans le sujet qu'on est en train de traiter. Oui, monsieur. Donc, Oui. je discute
Seulement les aliments. Oui, oui, seulement les aliments, quoi. Hein, seulement des aliments. Hmm. À part l'obligation de consommation des produits de saison, j'y crois pas. Je crois pas que, enfin, qu'il y ait d'autres difficultés, hein. OK? Bon. Alors, maintenant, nous allons voir une vidéo. Je ne sais pas si vous avez regardé euh, ce reportage à la maison. Vous avez regardé? Regardé, pardon. Oui, non? On va regarder, d'accord? Oui. Không. Hmm. Ensemble. Bon, maintenant, maintenant, vous devez faire un exercice. Bah, c'est un exercice de production écrite, mais je voudrais que vous travailliez ensemble pour comment dire, pour faire les idées, d'accord? Euh, vous ne faites pas tout de suite des phrases euh, super développées, d'accord? Mais au début, il faut des idées, euh, les opinions, les arguments, bah, les mots-clés pour les opinions, les mots-clés pour arguments, les mots-clés pour illustration, grâce auxquels vous pouvez faire des phrases, mais ça vient après les phrases, d'accord? Đó. Đầu tiên là cần phải có các cái từ khóa nữa. Cái bài viết của chúng ta là như sau. Vous écrivez une lettre à l'attention des habitants de votre quartier pour les sensibiliser à la consommation locale et les encourager à privilégier les commerçants et les produits locaux. Đề viết này là gì hả Hân nhỉ? Em thưa thầy là bạn viết một cái thư kêu gọi sự chú ý của À l'attention de có nghĩa là gửi đến. À người l'attention de. Ừ. người dân của khu phố của bạn để mà nâng cao nhận thức về cái việc tiêu dùng địa phương và khuyến khích họ là ưu tiên những cái ưu tiên những cái người bán hàng, người kinh doanh địa phương và các cái sản phẩm địa phương ạ. OK. Voilà. Bon. Xem nào. Thì bây giờ thầy chia nhóm để chúng ta triển khai bài viết này nhá. Nhưng mà chúng ta chỉ lấy các từ khóa ra. Ví dụ như là bon, để sensibiliser la consommation locale. Thế thì mình sẽ nói về avantage của nó, nhấn mạnh vào những cái avantage của nó đúng không? Thì avantage lúc nãy chúng ta có nói về mặt gì? À, economy, culture, environnement đúng không? Nhấn mạnh về nó. Và sau đó là chúng ta sẽ khuyến khích người ta ưu tiên các cái cửa hàng và các cái sản vật địa phương đúng không? Đấy, có một số câu để anh cite ví dụ, il est important de hay là il est nécessaire que cộng subjonctif, cái đấy chúng ta học B1 rồi đúng không nào? Nhớ bài đấy không? Oui, non. Ừ. Non, Ừ. monsieur. Ờ, như mới. Bon. Em rồi thầy. Còn có mấy cái câu để kêu gọi ICT mấy cái cấu trúc vô nhân xưng ấy
Đây để thầy mở lại cho. Rồi nhỉ. Đây rồi. Đó là đây mấy cấu trúc câu để kêu gọi đây. Inciter les gens à agir, d'accord? Il faut réagir. Ah, il est important de développer et généraliser, bah, patati patata. Il est essentiel đúng nào? Đó. Il est urgent còn nó từ nguyên thể khi mà chúng ta kêu gọi tất cả mọi người, đúng không nào? Còn nếu mà chúng ta hướng đến một ai đó cụ thể, ví dụ như là câu phía dưới này, il est primordial que les consommateurs, ở đây mình hướng đến consommateur đúng không? Thì lưu ý động từ sẽ phải chia subjonctif để với cái cấu trúc il est primordial que, il est nécessaire que, đó, hướng đến mỗi người, que chacun économise, đây động từ économiser chia subjonctif đúng không nào? Il est indispensable que, nous apprenions, đây, cũng chia động từ subjonctif đấy, aux enfants. Được chưa? Đấy thì nếu mà dịch ra ấy, thì cái này là gì? Ờ, việc phát triển và mở rộng, việc phát triển và phổ biến, phân loại có chọn lọc rác thải là quan trọng, đúng không? Việc sử dụng phương tiện giao thông công cộng, làm đa dạng hóa nguồn năng lượng là cần thiết. Tiết kiệm nước, một nguồn tài nguyên đang ngày càng khan hiếm, là khẩn cấp. Đấy. Đấy là mình hướng đến tất cả mọi người, còn ta hướng đến những đối tượng cụ thể, ví dụ như là gì? à, Việc mà người tiêu dùng lựa chọn các cái sản phẩm thân thiện với môi trường là tối cần thiết, đúng không? Việc mỗi người tiết kiệm tài nguyên thiên nhiên đang suy giảm hàng ngày là à, cần thiết, necessaire. Việc mà chúng ta dạy cho bọn trẻ tiết kiệm năng lượng, tiết kiệm điện hàng ngày, năng lượng hàng ngày là điều không thể thiếu. Đấy, chẳng hạn đấy. Được chưa nào? Đấy là những cái cấu trúc mà chúng ta sử dụng để kêu gọi. Đấy. Chúng ta phân tích cái bài viết này thì chúng ta có thể thấy rằng là gì? Cái đoạn đầu tiên, ta sẽ viết về avantage, viết về cái lợi ích. Chúng ta phân tích về lợi ích gì? Economy, culture, với cả environnement. Và cái đoạn thứ hai là chúng ta kêu gọi. Được chưa nào? Đấy. Thì khi mà các bạn à, triển khai thì làm các từ khóa trước, câu cú viết sau. Xin mời Trung. Em có câu hỏi gì vậy? Thế trong hỏi là có một số cái mẫu câu như là il est accountable, anh Vong đáp lời, thì sử dụng nó có giống như nghĩa câu thầy vừa chỉ không ạ? Những cái câu mà thầy vừa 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 trích dẫn ở trong sách là những cái câu mà dùng những cái cấu trúc câu vô nhân xưng dùng để kêu gọi. Ừ. Khi ta dịch ra thì chúng ta thấy rằng là nó rất là mang tính hiệu triệu, đúng không nào? Còn cái câu em vừa nói là câu gì nhỉ? Anh Vong đáp lời. Anh Quang đáp là cái gì đấy? Không bán được à? Em cứ nghĩ Trang này thì Thế không đáp đang chưa hiểu. Cái gì ạ? Hay anh đã nhầm từ, đúng rồi, cái từ Indispensable. cái gì mà không thể gọi là không thể thiếu được, tức là À, không thể tránh được là inévitable, còn anh không thể đáp thiếu lời. được gọi là indispensable. À, Incontournable là không thể tránh được, indispensable. đúng không? Incontournable cũng tùy từ bối cảnh thôi. Những cái cấu trúc câu như thế thường là để nhấn mạnh. Còn cái Ừ. câu mà accountable, có cái definition là giống như là từ responsable. Em không biết là có đúng không nhỉ? Em thấy trên mạng nó bảo là cũng là giống như là responsable, accountable.
Nói chung là cậu phải dịch sang tiếng Việt xem là cái cấu trúc câu tương đương nó ra như thế nào thì dùng nó mới đúng, nó mới trúng, chứ không phải là cứ cấu trúc vô nhân xưng nào cũng nhét vào được đâu. Ồ, em tưởng nó có thể chế biến được. Không, mình phải xem là có những cái bài ấy, khi mà thầy chấm thi ấy, thì có những cái bài là nó cũng các bạn cứ nghĩ là sử dụng cấu trúc câu vô nhân xưng á, là nó ở trình độ B2, nhưng mà đọc nó rất cứng. Chúng ta đều thấy rằng là những cái cấu trúc vô nhân xưng mà chúng ta vừa mới xem ấy, nó dùng để hiệu triệu, nó dùng để kêu gọi, đúng không? Đấy thì nó phải hùng hồn. Thế cả bài mà cứ hùng hồn như thế thì nghe nó đau tim lắm, đúng không? Cứ một lúc là il est préférable que, một lúc là nghe nó không không mềm mại. Đấy, thế bây giờ thầy chia nhóm, chúng ta sẽ triển khai bài viết này ấy. Trong khi đấy thì thầy sẽ tổng hợp một số các cái từ vựng và gửi cho các bạn qua file Word. Thầy ơi, Ơi, đây không viết let không thầy? thứ hai là viết letter mạnh chứ làm sao. À, thế em tưởng chi essay thôi. Ồ, đây tôi gửi cho các bạn mấy cái dạng viết B2 đi nhá. Thầy Đấy, ơi, hôm nay em xin ra trước 30 phút ạ. Tuần này em vẫn chưa ổn định cái thi trên trường lắm. cái gì trên trường? Vâng, bọn em đang check đáp án nó bị sai nhiều quá. Ok em, thế bây giờ thoát luôn à? Vâng, nốt hôm nay thôi ạ. Ok, để xem lại video nhá. Ừm, Mail là les sujets de production. Dạng bài thi viết thì nhiều lắm. Đây, nó có thể là viết thư, courrier, lettre formelle. Nó là có thể là thư khiếu nại. Đó. Nó có thể là thư yêu cầu. Nó có thể là thư phản đối một quyết định của chính quyền. Đấy là cũng có thể là một cái thư thư yêu cầu gửi đến chính quyền. Đó. Thư khiếu nại. Ví dụ như là điểm của các bạn cảm thấy là điểm thi đen nó không, ờ, các bạn muốn xin phúc tra chẳng hạn, đấy dạng viết như thế này, được chưa? Thư độc giả, gửi cho tòa soạn hoặc là gửi cho độc giả, đúng không? Đấy, một số đề thì cho, đấy là dạng viết thư thôi nhé. Tiếp theo là viết luận. Viết luận thì nó sẽ đưa các bạn vào bối cảnh. Đấy, nó có thể là viết cho một tờ áo, cũng có thể là bạn viết forum. Ừ. Đấy forum đây, viết luận đấy, forum đây. Đấy, cấp. Đấy, đề thì nó nhiều. Thầy cũng có thể gửi cho các bạn, các bạn có quyển ABC đen chưa nhỉ? Thầy có bản năm 2013. Em cũng có mà xấu quá thầy ơi. Xấu á? Vâng, bọn can này nó can cả gạch đất này kia luôn thầy. Là sao? Ý là cái file của em nó có mấy cái viên gạch gờ tường này kia luôn luôn á thầy. Thầy không biết là file của em nó như thế nào, nhưng mà file của thầy thì nó ở đây. Nên thầy gửi cho các bạn cái bộ ABC đen. Ờ, Bộ này thì thầy thấy nó khá là sạch. 2013. Đấy, khi các bạn vào thì nó sẽ có cả phần bài tập và cả corrige. À, đấy, trên này là bản cũ thôi, nhưng mà ờ, tức là làm theo format cũ thôi. Đấy, nhưng mà để luyện tập thì nó rất là tốt. Đấy, có các hệ thống bài nghe này. Đấy, có hệ thống bài đọc. Và thầy thấy rất là thích ở cái hệ thống bài viết ở dưới này. Đấy, mình kéo xuống cái phần production écrite này nhá.
Đây, production écrite. Đây, production écrite này nhá. Đây nó cho 40 đề, rất nhiều đề, nhiều lắm. Hướng dẫn này. Đấy, xong đề viết này, từ cái trang số 168 này. Đây, activité de production écrite. Đấy nhá, viết cho một loạt đề. Đấy, thế xong rồi lúc mà mình mở cái phần corriger, mở phần corriger thì nó cho gợi ý viết luôn. Introduction như thế nào thì trong trong bài đấy triển khai ra làm sao, cho một số từ vựng để luyện thi thì cũng được đấy nhá. Vâng. Gì nhỉ? Rồi thế bây giờ chúng ta trao đổi làm bài với nhau nhá. Luyện đề viết này. Trong khi đấy thầy sẽ tổng hợp một số từ vựng và gửi cho các bạn. Hay